Grrr. Nope. Đi ngay. Grrr. Lại có tù nhân mới à? Okay. À, thằng kia, người mới à? Người mới đây, thì sao? Thằng chó này. Grrr. Nope. Grrr. Mày có biết lao ra tao bảng là ai không? Grrr. Chúng mày có im không? Đi ngọc lỏng đây à? Từ giờ mày biết điều đi nhá. Tù nhân 196. Tao rồi gặp. Tôi đây. Im. Các người, có 2 phút để nói chuyện. Thế nào, đã có tiền chưa? Trong tù chắc gì có tiền. Mày hơi bị coi thường tao rồi đấy. Ông cũng mạnh mồm phết nhỉ. Đưa tiền đây. Cái này không ở đây, đứng lại. Mày có muốn thoát khỏi đây không? Có. Được. Mày có nhìn thấy cái gì kia không? Chìa khóa đại ca. Bây giờ mày lấy nó. Ta cùng mày sẽ thoát khỏi đây. Okay. Chị ơi, chị ơi. Có chuyện gì ấy? Chị ơi, em đau bụng quá. Cho em đi vệ sinh cái. Được rồi. Từ từ. Đi. Xong chưa? Đâu thế? Em xong rồi chị ơi. Nhanh lên. Mày làm gì đấy? Em bị vấp chị ạ. Đi rồi, nhanh lên. Đừng có mà làm loạn đấy. Này, thế nào? Của đại ca đây ạ. Khá lắm, mà khóa tao. Okay. Cuối cùng thoát khỏi đó rồi. Mở cửa đi. Đi thôi.
Nope. Grr. Con tự nhiên cứu thoát rồi. Sao rồi? Em không biết. Đuổi theo. Một cái rồi, đuổi theo. Okay. Đi đi. Đây rồi. Hooray! Hey, you! Nope. Let's go. Đuổi theo. Đuổi theo. Mày chạy đi, tao đây, có súng, cả đứa bọn nó cho. Đi đi. Vâng, kia rồi, đuổi theo. Grr. Go! Đấy. Aha! Nope. Lên luôn. Lên. Go! Grr. What's some